Xin mời bé Gia Phúc quay trở lại sân khấu. Chào con, bây giờ mình nghỉ ngơi xong rồi, mình sẽ quay trở lại để mình tiếp tục thực hiện thử thách lần thứ 2 nha. Lần này mình sẽ cố gắng làm tốt hơn nữa được không? Tập trung hơn nha. Quyết tâm. Yeah. Mời con về vị trí chiếc ghế quen thuộc của mình. Nước tăng lực Rockstar mới, hóc bột siêu bền bỉ, tiếp sức siêu thử thách. Dạ con nghe xong rồi. Rồi. Về đúng rồi. Về đúng vị trí. Ráng lên nha con. Mời con. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ là cái này 3 cây nữa. Lần này cháu tập trung hơn hẳn. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ là cái này 1 cây nữa. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ không phải.
Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ không phải. Dạ là cái này. Con mới có 3 thôi, còn một cái nữa. Kỳ hồi hộp á, kiểu mà hồi hộp là mong bé sẽ tìm ra được 4 cái quạt mà ban giám khảo đã chọn. Và đôi khi mình cũng tự ngờ vật liệu bé có thực sự quá tài năng như vậy hay không. Còn một cái nữa. Tôi cho rằng sẽ không làm được. Dạ không phải. Con mới tìm được 3 cây, còn một cây nữa. Dạ là cái này. Dạ là cái này. Như vậy là Phúc ở lần thứ 2 này đã tìm ra được 4 cây quạt mặc dù chưa biết kết quả ra sao. Mời Phúc ra đây với chú Nghĩa và mời các anh em tổ đội cụ. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu mở ra xem coi là những cái quạt này có đúng là những cái quạt mà ban giám khảo chúng tôi đã lựa chọn hay không nha. Hai. Chính xác. Phải chữ ký của Vũ không? Của Vũ à, của anh Vũ đó. Của Vũ, chữ ký của Kỳ đơn giản hơn. Đây là chữ ký của giám khảo Dương Anh Vũ. Giờ mình đi tiếp nha, cây quạt thứ 2. Ây da. 1 2 Chính xác. Đây là chữ ký của giám khảo Lý Nhã Kỳ. Bây giờ còn một cái chữ ký của anh Xuân Bắc và một chữ ký của Đại Nghĩa. Hai cái quạt này bây giờ con muốn mở cái nào trước? Chỉ cần đúng một cái thôi là con thắng đó. Cái này trước. Cái này hả? Rồi, chú Nghĩa sẽ mở lên nha. Chuẩn bị. 1 2 Chuẩn bị. 1 2 Về đúng rồi. Về đúng vị trí. dạ không phải. Dạ không phải.
chữ ký của giám khảo Xuân Bắc. Khó để có thể giải thích được. Quả nhiên có những thứ gọi là siêu năng lực, phải là những con người mà tuyệt vời trên cả tuyệt vời. Đập cho tôi cái chứ. Dạ, anh Xuân Bắc viết là chúc cháu thành công và cháu đã thật sự thành công thưa quý vị. Bây giờ khoan từ từ nha. Bây giờ còn một cái cuối cùng. Thưa quý vị, bây giờ coi như là cháu đã vượt qua thử thách rồi, đã tìm được 3 cây quạt, chính xác là đúng rồi. Nhưng mà bây giờ mình mở luôn cây cuối cùng để xem coi cái khả năng của cháu ra sao nha. Con ơi, bây giờ con mở cái này ra nha. Con được mở đó, con tự mở đi. Từ từ con, từ từ thôi. Từ từ thôi, có phải là chữ ký của chú Đại Nghĩa không? Phải không? Chỉ biết ngưỡng mộ con. Mình đang giống như mình đang là fan của cậu bé. Mình nhớ mãi những cái nụ cười, cái hành động, những cái cử chỉ thật sự tuyệt vời. Quá tuyệt vời con ơi. Ở lượt thứ hai này thì bé đã làm cho tất cả mọi người vỡ òa cảm xúc thưa quý vị. Đúng hết cả 4 cây quạt, có chữ ký của tất cả các vị giám khảo và của cả Đại Nghĩa trong đó nữa. Quá tuyệt vời. Phúc ơi, chú phải nói với con một câu thế này. Con cực kỳ đáng yêu, giống y chú cách đây 40 năm. Em hồi sao tự nhiên em không biết cảm giác sao nữa. Con thích quà gì cô tặng? Quà bất cứ cái gì. Ơi siêu xe cảnh sát bằng điều khiển. Ơi siêu xe cảnh sát bằng điều khiển. Xe cảnh sát bằng điều khiển. Ôi chuyện nhỏ. Là cô sẽ dẫn con đi chọn. Con thích cái gì con thích cái gì thì cô Kỳ sẽ chọn cho con cái đó. Trời ơi, thích thế nhờ. Quá luôn. Cả 4 cái quạt đó là điều không tưởng, không thể. Em nghĩ là sẽ sai một cái, và đặc biệt là cái của anh Bắc. Nhưng mà không ngờ đúng hết 4 cái. Và đúng là đến chỗ này là cháu đã thành công. Còn thế này là ngoài sức tưởng tượng, ngoài mong đợi. Cảm ơn các vị giám khảo. Mời các vị giám khảo về vị trí của mình. quá hay. Thưa quý vị, chúng ta vừa chứng kiến một cái phần thử thách và cái phần vượt qua thử thách của bé Phúc đầy cảm xúc. Cảm xúc đến từ tất cả mọi người chúng ta đang có mặt tại đây, và chắc chắn rằng nó cũng sẽ lan tỏa đến tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình tại nhà. Cháu thì vẫn hồn nhiên như là một cái trò chơi bình thường của cháu thôi, chứ cháu cũng không nghĩ rằng cái điều này nó có ý nghĩa như thế nào trong chương trình của chúng ta đâu. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp với ba mẹ của bé. Xin mời phụ huynh của bé Gia Phúc ạ. Con thấy mẹ con đang rất là xúc động kìa. Chúc mừng con đã giành được cúp vàng. Giỏi quá bé trai của ba, giỏi quá. Cảm xúc của anh chị bây giờ khi theo dõi phần thử thách dành cho bé như thế nào? Mình ngồi nó rất hồi hộp, ngồi mà nín thở mà nhìn theo bé. Nói chung là cái cảm giác thì nói chung anh cũng biết là không thể mà diễn tả được khi mà con mà bước qua được thử thách. Chỉ biết khóc thôi. Thật sự cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho bé, mọi người thấy được cái tài năng của bé. Thật sự em cảm ơn rất nhiều. Họ nói tôi chẳng giống ai, họ nói tôi quá khác biệt. Đôi lúc tôi thấy như mình một lối riêng. Hy vọng là Việt Nam mình có một cái trường dành cho những bé như bé Gia Phúc. Tại vì bé cũng dạng như tăng động. Tôi biết những thứ trong tôi sẽ không một ai hiểu thấu, không một ai hiểu thấu hết tôi. Dù đôi khi chỉ là mong manh, tôi vẫn giữ trong tim sức mạnh. Vì trong tôi thật nhiều hạnh phúc khi là chính mình. Chị có cho cháu đi bác sĩ tâm lý chưa ạ? Cũng có rồi, cũng đi khám thì dạng như cái ngôn ngữ của bé nó diễn đạt không tốt. Trí nhớ của bé rất là tốt.
học rất là giỏi. Thật ra tăng động nó không phải hiếm đâu, cho nên anh chị đừng có lo. Trung bình cứ 11 đứa trẻ từ 4 cho đến 17 tuổi sẽ có một trẻ bị tăng động. Qua những gì cháu thể hiện thì rõ ràng là năng lực của cháu là thiên bẩm, và em hy vọng là anh chị sẽ quan tâm tới cháu nhiều hơn. Sau chương trình này anh chị có thể dẫn cháu đến nhà em để em có thể kiểm tra năng lực tư duy của cháu. Dạ em cảm ơn. Dạ, cảm ơn anh chị đã đến với chương trình ngày hôm nay. Bây giờ thì mình ở đây để mình coi là ban giám khảo dành cho mình bao nhiêu điểm. Hồi nãy vòng 1 là mình được điểm tuyệt đối từ ban giám khảo là 15 ngôi sao luôn rồi, đúng không? Ở vòng này điểm số của chúng ta sẽ nhân lên hệ số 2 để coi giám khảo sẽ dành cho bé Gia Phúc bao nhiêu ngôi sao. Xin mời các cô chú. Không thể chỗ khác được. 5 ngôi sao. 5 ngôi sao. 5 ngôi sao. 5 ngôi sao. Rồi, cô Kỳ không những là tặng sao mà còn tặng thêm chiếc xe mô tô điều khiển cho con nữa đúng không? Xe cảnh sát. Xe cảnh sát. Rồi, cô hứa luôn, làm liền. Con 5 ngôi sao. Như vậy là 25 ngôi sao. Không phải còn 45 ngôi sao. 45 ngôi sao. 45 ngôi sao sau 2 phần thi. Con đã nhận được điểm tuyệt đối từ các vị giám khảo 45 ngôi sao, hoàn toàn xứng đáng với những gì mà con đã thể hiện trong ngày hôm nay, với khả năng kỳ diệu của con. Xin chúc mừng. Đón xem siêu thử thách lúc 20 giờ thứ 6 hàng tuần chỉ có trên siêu ứng dụng giải trí Vion và HTV2 V Channel.